Okay, we are here in Seattle, Washington, and we're trying to find the answer to what is the most common word in the English language. Can you guess what is the most common word in the English language? Any ideas? Porn. Porn? Really? And or but or if. Okay. It's not a test. Uh. Okay, you're getting very close. The. Perfect. She got it on the first guess. The. Man, people are nailing it. You're absolutely right. It is the. The. Okay, yeah, you got it. All right, perfect. It's the. The. Oh, didn't Okay. I say that? I don't think so. Đấy, từ xuất hiện nhiều nhất trong tiếng Anh là the, theo sự nghiên cứu của Oxford Online. Nhưng làm sao để dùng nó cho đúng? Mình đã hỏi các bạn ở nước mình đấy. How would you explain how to use the to non-native speakers of English, to people who are learning? Descriptive. That's a good question. I don't know how to describe it. Oh, that's a difficult one. This is not something I think about that Yeah, I often. don't know. Các bạn thấy không? Thậm chí người bản ngữ cũng thấy từ này thật khó giải thích. Cho nên các bạn không nên lo nếu chưa biết dùng nó chuẩn. Mình đã tiếp tục hỏi các bạn ý về cách sử dụng the. Mình cũng gợi ý họ một chút. Và cuối cùng, bạn nào cũng đưa ra một từ rất quan trọng. Something specific. Specific. More specific. When you're talking about like something specific, Very specific. More specific. So you have something specific in mind already when you're describing something with the. Okay. So like a specific object or a specific person. Specific. Các bạn biết từ này chưa? Có nghĩa là cụ thể. Mình sẽ giải thích thêm về trạng thái specific này để các bạn sử dụng the cho đúng. Khi dùng the trước một danh từ thì nó thể hiện ý như mình nghĩ bạn biết đến thứ này rồi. Còn và thể hiện ý như mình nghĩ bạn chưa biết đến nó. Một ví dụ, bạn đang đi dạo ở rừng. Bỗng nhiên, bạn bị một con rắn cắn vào chân bạn. Bạn về nhà và kể với mẹ bạn. Mom, a snake bit me. Vì sao trong trường hợp này bạn nói a snake? Vì mẹ bạn chưa biết đến con rắn ấy. Với bà ấy, nó không phải là một con rắn cụ thể nào, mà chỉ là một con rắn nào đó. Nhưng bây giờ, hãy hình dung một câu chuyện hơi khác. Ở rừng, bạn bị một con rắn cắn, và sau đó, bạn lấy ra một khẩu súng và giết nó. Bạn về nhà và nói, Mom, a snake bit me. thế rồi mẹ bạn hỏi, Well, then what did you do? và bạn trả lời. I killed the snake with my gun. Vì sao ở chỗ này bạn nói the snake? Vì mẹ bạn biết đến con rắn ấy rồi. Bạn đã giới thiệu nó khi nói a snake bit me. Và tiếp theo, mẹ bạn hiểu chính xác bạn đang nói đến con rắn nào. Các bạn nghĩ theo cách này, khi sử dụng the thì người khác luôn có thể trả lời được câu hỏi which one, tức là cái nào. Nếu bạn dùng the sai, ví dụ Mom, the snake bit me. thì người khác sẽ tự nhiên hỏi Which snake? con rắn nào. Ok, bây giờ hình dung một trường hợp cuối cùng. Bạn đang đi dạo ở rừng và không bị một con rắn cắn, thậm chí không gặp một con rắn nào, nhưng tự nhiên nghĩ về loài rắn. Bạn về nhà và nói với mẹ bạn. You know, Mom, snakes are dangerous. Ở chỗ này, bạn dùng dạng số nhiều vì không nói đến một con rắn cụ thể nào cả, mà chỉ đang nói chung về loài rắn. Khi nói đến một cái gì đó chung thì các bạn không nên dùng hoặc the, mà chỉ nên dùng dạng số nhiều thôi. Thế thì bây giờ các bạn biết những nguyên tắc quan trọng nhất. Thứ không cụ thể, hoặc Thứ cụ thể, the. Thứ chung, dạng số nhiều. Hoặc nếu danh từ ấy không đếm được thì dùng dạng nguyên của nó. Như mọi thứ trong tiếng Anh, the và có nhiều chi tiết, nhiều trường hợp ngoại lệ, quá nhiều để giới thiệu trong một video như thế này. Cho nên mình đã chuẩn bị một tài liệu giải thích hết các trường hợp ấy, và các bạn có thể tải nó xuống ở link này hoặc đọc nó trong phần mô tả phía dưới. Và trước khi kết thúc, mình muốn dành một chút thời gian để sửa vài lỗi các bạn hay mắc phải. Mình nghe nhiều bạn nói she has a long hair hoặc là he has a black hair. Không, hair không đếm được, giống đường hoặc gạo. Các bạn nên nói she has long hair.
Mình cũng nghe nhiều bạn nói the life và the society. Ví dụ như in the life we have to make lots of choices, hoặc là there are many problems in the society. Có lẽ các bạn nghĩ rằng cuộc đời và xã hội là hai thứ cụ thể, nhưng trong hai trường hợp vừa rồi, chúng ta đang nói chung về cuộc đời và xã hội của tất cả mọi người. Thơ chung thì đừng dùng the. Các bạn nên nói in life we have to make lots of choices và there are many problems in society. Các bạn nhớ, đừng dùng trước breakfast, lunch và dinner. Nếu có một tính từ bổ nghĩa cho bữa ăn đấy, thì hoặc phải đứng trước. We had a delicious dinner. We had an awful breakfast. Mọi trường hợp khác thì nói we had dinner, không phải we had a dinner. Với những quốc gia có tên mang tính chất tổ hợp thì phải có the đứng trước. I want to go to the UK, the USA, the Philippines, the Netherlands, the UAE. Các bạn nhớ, chúng ta không dùng theo chữ đầu, mà là theo âm đầu. Ví dụ, mặc dù từ này bắt đầu với chữ U, một nguyên âm, nhưng nó được phát âm là university. U. Bắt đầu với phụ âm đấy. A university, a union, an understanding, an uncle, an hour, an honorable man. That's all for now. I hope you watch the next video in 2 weeks. Jimmy, say something to all the people watching at home. Xin chào. There you go. Nhiều ngoại Dùng.